Xin chào tất cả các bạn và chúc tất cả các bạn có một buổi chiều tuyệt vời đẹp trời. Có lẽ dạo gần sắp tới thì mình sẽ ít xuất hiện nữa, vì mình đang liên tục cập nhật những cái kiến thức thông tin để chuẩn bị cho đầu mùa khô sắp tới về những cái nông sản, rồi những cái kênh phân phối, và một số anh chị có liên lạc nói chuyện với mình để cùng nhau xây dựng một cái cộng đồng về nông sản sạch và nông sản hữu cơ. Thì mình sẽ tập trung nhiều vào những cái dự án phát triển nhỏ cá nhân của chính bản thân mình và phối hợp với một số anh chị nữa. Thì mình đã bắt đầu làm vườn hữu cơ khoảng được 4 tháng nay, bắt đầu trên cái mảnh đất này. Có nhiều cái niềm vui và nỗi buồn lắm các bạn. Có những cái áp lực thời gian đầu khi mà mình đam mê nhưng thật sự là mình chưa tìm thấy cái hướng đi đúng đắn cho cuộc đời mình. Làm sao để có thể phát triển những cái nông sản, làm sao để có thể xây dựng cái ngành nông nghiệp hữu cơ, làm sao để phát triển những cái dự án cá nhân nhỏ, làm sao mà khi mình trồng được những cái thực phẩm hữu cơ, mọi người biết được đây là những cái thực phẩm sạch đạt 6 tiêu chí hữu cơ, và mình phân phối đến tay người tiêu dùng trực tiếp luôn. Giá nó cũng rất là thấp các bạn. Nhiều người bảo thực phẩm trồng hữu cơ thì đầu tư kinh phí nó lớn và cái giá mà đưa ra để cho mọi người sử dụng thì nó cao, nhưng thật ra không phải. Nếu mà các bạn làm một cái khu vực vườn hữu cơ trong chính gia đình các bạn nha, ở một cái mảnh đất khoảng 5-6 mét vuông thôi, thì các bạn đã có thể trồng những cái loại cây rau nè, rồi dưa leo nè, rồi một số cái thực phẩm thiết yếu mà các bạn ăn mỗi ngày á. Nó rất là đơn giản luôn, nó không có khó khăn và phức tạp giống như mọi người thường nghĩ đâu. Và để mà canh tác trên một cái diện tích lớn á, thì các bạn mới phải đắn đo suy nghĩ nhiều nha. Vì đúng thì nó thời gian đầu khi mà canh tác theo hướng hữu cơ trên từng mảnh đất nó sẽ có phương pháp canh tác khác nhau, đúng không? Rồi cùng một cái điều kiện khí hậu nè, chất nước nè, rồi đất nè, rồi cái lượng mà trồng, gọi là cái nhu cầu của thị trường á. Có thể ở khu vực này dưa leo hữu cơ rất là nhiều người trồng, hoặc là mướp hữu cơ rất là nhiều người trồng, hoặc thậm chí bạc hà này các bạn. Bạc hà thì khu vực mình là ít người trồng lắm, nên mình chọn những cái loại canh tác mướp nè, bạc hà nè, dưa leo nè, chuối tây thì ở khu vực mình rất là ít người canh tác. Và mình chọn những cái cây như thế này, mình làm đa canh, xen canh và mình trồng nhiều loại, thì ngày nào mình cũng có cái nguồn cung cấp cho thị trường các bạn. Thì mướp vài chục ký, rồi bạc hà vài chục ký. Bạc hà chưa thu hoạch đâu, dự đến khoảng tháng 9 mới bắt đầu cho thu hoạch lai rai các bạn. Thì giống như thế này nè, trên mảnh vườn của mình cũng rất là nhiều nè, 400 gốc các bạn. Thực tế thì 400 gốc thì số lượng nó không có cao. Mình đang tiếp tục nhân rộng ra vì trong cái mùa đợt nắng hạn vừa rồi các bạn, trồng nó không có sống. Mình trồng 3 tháng thì nó lẹt đẹt, nó lên rồi nó nắng, nó sốc nhiệt á, mưa nắng thất thường á, rồi nó chết. Một số anh chị bảo là cái dọc mùng này rất là dễ trồng, nhưng thật ra nếu mà trồng quanh nhà, trồng nơi bóng râm, rồi trồng chỗ có nước á, thì đúng nó phát triển rất là tốt. Nhưng khi mà trồng trên số lượng nhiều ở cái khu vực Bình Thuận mình nữa, là cái khí hậu nó hơi khắc nghiệt một tí, thì nó phát triển rất là chậm nếu mà không có bóng mát. Vì vậy mà cái thời gian nó sẽ kéo dài ra. Tuy nhiên thì sắp tới như các bạn thấy là chuối của mình đó, nó đã phát triển và lên cao rồi. Thì ở dưới bóng mát mình sẽ phát triển thêm một số loại cây mới. Mình đang thử nghiệm, tất cả nó mới mẻ lắm các bạn. Mình đang trong cái quá trình mình thử nghiệm rồi mình làm. Mình cảm thấy cái nào nó đạt năng suất cao thì mình áp dụng nó vào cuộc sống của mình áp dụng nó vào cái khu vực kiến thức của mình luôn cập nhật và học hỏi liên tục các bạn. Chứ nhiều bạn cứ bảo là làm nông nghiệp hữu cơ thì không đủ ăn, làm nông nghiệp hữu cơ thì rất là khó sống và khó giàu. Thì nếu mà các bạn hiểu thật sự mình đam mê, thứ nhất. Thứ hai, làm nông nghiệp hữu cơ đó thật sự nó mang đến cho mình một cái niềm hứng thú khi mình thức dậy vào mỗi buổi sáng. Rồi làm nông nghiệp hữu cơ, cái sức khỏe của mình nó cũng tốt hơn. Cái khả năng mà mình giao tiếp nói chuyện với những cái cây, với thiên nhiên, nó làm cho con người mình lúc nào cũng trong trạng thái mà dòng chảy năng lượng cao. Và mình cảm thấy là có thể là cái ngành nông nghiệp hữu cơ này nó không mang cho mình nhiều tiền, nó cũng không mang đến cho mình những cái thứ vật chất xa hoa giống như mọi người thường nói, nhưng ít ra nó làm cho mình cảm giác là hứng khởi mỗi ngày. Cảm giác khi mà mình canh tác từng cái cây nè, mình trồng từng ngọn cỏ nè, rồi mình thiết kế cái mảnh vườn theo cái ý của mình, thì cuộc đời của mình nó lúc nào nó cũng trong trạng thái khỏe mạnh, giàu năng lượng và luôn muốn làm nhiều việc nữa các bạn. Bởi vậy mình đúc kết thật sự chính bản thân mình kinh nghiệm riêng nha. Bạn nào mà đam mê nông nghiệp hữu cơ
thì thật sự các bạn bỏ 1-2 tháng các bạn làm thử đi, trên diện tích nhỏ thôi, làm thử để xem thử. Nếu mà không có lợi nhuận luôn, các bạn vẫn còn đam mê với nó thì các bạn hãy về khởi nghiệp về cái mảnh nông nghiệp hữu cơ nha. Nhưng mà nếu các bạn làm 1-2 tháng 3 tháng các bạn cảm thấy chưa có lợi nhuận á, mà các bạn từ bỏ, các bạn chán nản thì các bạn không nên khởi nghiệp bên mảng nông nghiệp hữu cơ. Vì cái mảnh nông nghiệp hữu cơ này nó thật là lợi nhuận thời gian đầu nó không có bao nhiêu đâu các bạn, thậm chí là âm luôn á, lỗ luôn á. Nhưng mà các bạn được một cái á, mà khi 30-40 năm về sau các bạn sẽ nhận ra được, đó chính là cái niềm đam mê. Các bạn theo đuổi cái sở thích của mình, cái khả năng mà các bạn được sống với thiên nhiên, khả năng các bạn bắt đầu hòa nhập với cái không khí trong lành. Cảm giác mỗi sáng thức dậy mà các bạn cảm thấy người nó lăn lăn lắm, mình không có dùng cái từ nào để diễn tả được, vì đó là cái cảm xúc, cái trải nghiệm của chính bản thân mình. Giống như các bạn mà khi các bạn có một cái kỳ nghỉ, các bạn tới một cái farm nông trại, hoặc các bạn đi núi đi rừng, các bạn hòa mình với thiên nhiên á, cái cảm giác đó các bạn cứ nhớ lại đi, nó hấp dẫn không? Nó làm cho con người các bạn giống như là reset lại bản thân á, đổi mới lại một lần để cái mức năng lượng các bạn dâng lên sau những ngày mà các bạn làm việc mệt mỏi áp lực. Thì mình sinh sống ở thiên nhiên cũng vậy, mình làm vườn hữu cơ cũng vậy, mình lúc nào cũng luôn tươi mới. Còn tiền thì nó có nhiều cái định nghĩa lắm, nhưng về cơ bản nó là vật để trao đổi giá trị, đúng các bạn. Các bạn mua cái xe dùng tiền để trao đổi, các bạn xây căn nhà các bạn dùng tiền để trao đổi, các bạn thích có một cái món ăn gì đó ngon các bạn dùng tiền để trao đổi. Thì thật ra khi mà mình trồng cái vườn hữu cơ của này nè, mình cũng đang tạo ra tiền mà, nó làm cho mình lúc nào cũng trong trạng thái năng lượng cao nè, dồi dào sức khỏe nè. Cái này quan trọng nha các bạn. Khi mà các bạn có sức khỏe các bạn muốn làm nhiều thứ lắm, nhưng mà khi không có sức khỏe các bạn chỉ muốn có sức khỏe đâu. Bạn nào mà trải qua cảm giác bệnh liên tục trong một tuần rồi nằm liệt giường luôn, các bạn sẽ hiểu đó. Các bạn thật sự chỉ muốn mình khỏe lên thôi. Khỏe, các bạn có sức khỏe các bạn sẽ có nhiều tiền. Vì khi có sức khỏe rồi, tràn đầy năng lượng rồi, các bạn làm việc nè, các bạn học tập nè, các bạn sáng tạo nè, các bạn phát triển nè, và từ từ tiền nó là cái thứ tất yếu sẽ tới thôi. Khi bạn tạo ra càng nhiều giá trị, mình đinh ninh một điều á, khi mà mình cung cấp càng nhiều cái sản phẩm hữu cơ tới tay người sử dụng, càng nhiều cái sản phẩm đạt chất lượng và càng nhiều cái sản phẩm không phun xịt hóa chất gì cả tới tay người tiêu dùng, thì một lúc nào đó mình nghĩ là mọi người sẽ chấp nhận cái sản phẩm của mình, và mình sẽ tìm ra được cái hướng đi thật sự nó tốt đối với sức khỏe của mình nè, đối với sức khỏe của mọi người nè, với cộng đồng nè. Và cái mô hình của mình từ từ nó sẽ được hoàn thiện hơn, nó sẽ phát triển hơn và nó mang lại cái thu nhập khá hơn. Và cũng có thể một số anh chị em mà yêu thích cũng học đối với những cái mô hình như thế này. Thật sự là nó không có gì đâu các bạn. Nói mô hình thì thật sự nó ra thực tế rồi, nó đâu còn là trên giấy nữa đâu mà một mô hình, đúng không? Thì cái mô hình của mình phải thử nghiệm qua mùa nắng nữa các bạn, để biết được cái sức mà nó chống chịu qua cái hạn hán và mùa nắng thiếu nước nó như thế nào nữa. Thì sau đó mình mới đúc kết thành một chuỗi những cái video mà mình làm cho các bạn xem trên kênh Nông nghiệp Mới, kênh Phạm Trung Hậu, kênh Hậu Personal Channel hoặc Hậu BT gì đó. 4 kênh của mình hiện tại thì mình luôn luân chuyển để mình lưu giữ. Thật ra tại sao mà mình làm nhiều kênh như vậy là do mỗi kênh nó sẽ có một cái nội dung riêng biệt, và mình sợ là sau này mà mình lỡ mình mắc kênh đó các bạn, là mình vẫn còn kênh khác nó có những cái nội dung đó để mình lấy ra mình xem, để mình học hỏi, mình cập nhật kiến thức của mình, và mình tiếp tục phát triển mỗi ngày các bạn. Qua thời gian thì mình tin tưởng một điều rằng mọi người sẽ dần dần chấp nhận những cái thực phẩm hữu cơ sạch, và khi mà canh tác á, sẽ hạn chế bớt cái lượng phun xịt hóa chất lên cái cây, và học cách để phát triển những cái loại cỏ, tăng cái độ che phủ vào mùn hữu cơ. Cứ cỏ lên mình cắt xuống, cỏ lên mình cắt xuống, cỏ lên mình cắt xuống, chịu khó cắt cỏ một tí các bạn, thì đất đai các bạn sẽ càng ngày càng tốt hơn. Và khi mà các bạn sinh sống trong cái môi trường trong lành á, cơ thể các bạn nó sẽ thoải mái hơn, phát triển hơn. Như khi mà các bạn sống trong một cái môi trường độc hại mà phun thuốc xịt lạm dụng quá nhiều, thì một thời gian sau chính bạn là cái người sẽ bị ảnh hưởng. Cái sức khỏe của bạn là cái người đầu tiên mà bạn canh tác mà, đúng không? Nó sẽ bị ảnh hưởng rất là nhiều. Và cái sức khỏe thì các bạn biết rồi, tiền có thể mua được những cái dịch vụ tốt nhất thôi, chứ còn khó mua lại sức khỏe lắm. Khi mà các bạn nhiễm một cái lượng hóa chất độc nó tích tụ trong người lâu ngày rồi bắt đầu cơ thể các bạn sẽ yếu đi, rồi cái sức lao động các bạn sẽ mất dần, và các bạn lại ít tạo ra tiền, tạo ra giá trị nữa. Nên nói sao trời. thôi thì nó cũng dài dòng rồi.
Cuối cùng mình xin chúc tất cả các bạn đam mê với nông nghiệp hữu cơ, nông nghiệp sinh thái, nông nghiệp tuần hoàn vĩnh cửu, nông nghiệp bán tự nhiên vườn rừng có nhiều niềm vui, có nhiều động lực, có nhiều trải nghiệm và luôn luôn quyết tâm theo đuổi đến cùng nha. Chào và hẹn gặp lại tất cả các bạn trong nội dung tiếp theo.